Chỉ số hiệu quả môi trường EPI năm 2022 cho thấy phơi nhiễm với ô nhiễm không khí ở Việt Nam ở mức cao, xếp hạng 130 trên tổng số 180 quốc gia. Theo các chuyên gia, trong 10 bệnh có tỷ lệ tử vong cao nhất thì có 6 bệnh liên quan đến đường hô hấp, có nguyên nhân từ ô nhiễm không khí và chất lượng không khí. Ô nhiễm không khí đe dọa sức khỏe của người dân ở khắp nơi trên thế giới. Ô nhiễm không khí ở bên ngoài và trong nhà gây ra khoảng 7 triệu ca tử vong hàng năm trên toàn cầu. Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 7 năm 2023, dự án cải thiện giám sát và quản lý ô nhiễm không khí ở Việt Nam sử dụng quan trắc PM2.5 bằng vệ tinh do nhóm nghiên cứu của Trường Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội đứng đầu, cùng chung sức với các bên như Khoa Khoa học Điện lý Đại học Maryland, Hoa Kỳ, Trung tâm Quan trắc Không khí miền Bắc, Chi cục Bảo vệ Môi trường Hà Nội, Trung tâm Live and Learn và Trường Đại học Y tế Công cộng Hà Nội. Chương trình được kỳ vọng sẽ khắc phục thực trạng thiếu trạm quan trắc dẫn đến thiếu thông tin chính xác, không đầy đủ. Từ đó giúp cơ quan quản lý và nhà khoa học có số liệu phân tích trước khi đưa ra các quyết sách và giải pháp khắc phục ô nhiễm môi trường và biến đổi không khí, giảm bớt tác động của ô nhiễm tới sức khỏe nhân dân, góp phần ổn định phát triển kinh tế, xã hội. Trong dự án này, nhóm nghiên cứu sử dụng kết hợp nguồn dữ liệu quan trắc tại các trạm tiêu chuẩn, dữ liệu vệ tinh, dữ liệu phụ trợ và phương pháp học máy để ước tính nồng độ bụi PM2.5 trên toàn quốc. Ưu điểm của cách tiếp cận này là khả năng cung cấp bản đồ bụi PM2.5 hàng ngày với độ bao phủ không gian lớn, giúp đánh giá hiện trạng bụi PM2.5 ở những khu vực không có trạm quan trắc. Dữ liệu bản đồ PM2.5 trung bình hàng ngày ở độ phân giải không gian 3x3 km đã được chia sẻ với nhiều đơn vị như Trường Đại học Y tế Công cộng, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam, Đại học Bách khoa Hà Nội, Đại học Quốc gia Úc, Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, Ricardo Energy and Environment, Sen Asia Group Ltd. Qua đó, 4 công bố khoa học đã được xuất bản về đánh giá chất lượng môi trường và tác động sức khỏe. Các dữ liệu tại thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Yên, Đà Nẵng, Sóc Trăng, Cà Mau, Quảng Trị và Hải Phòng được cung cấp để hỗ trợ đánh giá hiện trạng, phục vụ việc đưa ra chính sách quản lý môi trường không khí ở địa phương. Nhóm nghiên cứu cũng đã xuất bản báo cáo hiện trạng bụi PM2.5 và tác động sức khỏe tại Việt Nam năm 2021, cung cấp hiện trạng bụi PM2.5 và đánh giá tác động sức khỏe ở 63 tỉnh thành trên toàn quốc. Trong đó, cung cấp thông tin chi tiết tới cấp quận cho 5 tỉnh, thành phố. Báo cáo cũng đưa ra khuyến nghị cho cơ quan nghiên cứu và quản lý môi trường y tế. 2 video giáo dục mang tên PM2.5 sát thủ vô hình và PM2.5 từ góc nhìn của vệ tinh, hiện trạng và tác động đến sức khỏe được xây dựng nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng về ô nhiễm bụi PM2.5 và ảnh hưởng lâu dài lên sức khỏe. Hệ thống giám sát PM2.5 gần thời gian thực POPSIC hướng tới đối tượng cộng đồng và cơ quan quản lý, cung cấp các chức năng theo dõi mức độ ô nhiễm bụi PM2.5 trên toàn quốc hoặc một vị trí cụ thể, xếp hạng chất lượng không khí dựa vào nồng độ bụi PM2.5, phân tích hiện trạng bụi dựa vào các tiêu chí nhất định, v.v. Các hoạt động khảo sát người dùng về yêu cầu hệ thống và bản thử nghiệm của hệ thống được tổ chức rộng rãi đến cộng đồng và chính quyền. Hoạt động truyền thông cũng được triển khai qua email trên các nền tảng mạng xã hội và hội thảo trong khuôn khổ dự án cũng được tổ chức. 3 cái đối tượng chủ yếu mà chúng tôi hướng tới, thứ nhất là đối tượng là về cộng đồng, rồi những người dân, thứ hai là bên cơ quan quản lý, và thứ ba thì là những cái nhà khoa học. Nhà khoa học thì về cơ bản thì đặt một cái ưu tiên nó thấp hơn. Ngoài ra thì chúng tôi cũng muốn đẩy mạnh một số các cái tuyên truyền thông qua ví dụ như các cái mạng xã hội này, những cái trang tin hoặc là những cái chương trình truyền hình hoặc phóng sự hoặc những video. Thì như vậy thì người dân người ta có thể nắm được thêm thông tin, và khi người ta có thông tin thì người ta sẽ có một số các cái hành động để bảo vệ bản thân cũng như là thay đổi xã hội. Các kết quả này bước đầu đã được tiếp cận tới nhiều người dùng, sử dụng rộng rãi, đặc biệt là dữ liệu về bụi PM2.5 toàn quốc trong công việc nghiên cứu, lập chính sách và tuyên truyền nâng cao nhận thức về bụi PM2.5. Trong tương lai, những nghiên cứu và các sản phẩm chuyển giao cần được tiếp tục thực hiện nhằm nâng cao nhận thức của người dân về ô nhiễm không khí, đặc biệt là bụi PM2.5, hỗ trợ các nhóm nghiên cứu và chính quyền các cấp trong việc đánh giá kịp thời hiện trạng bụi PM2.5 và đưa ra các chính sách phù hợp để có thể giảm thiểu mức độ ô nhiễm không khí và cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân.